ly hôn. Cả hai xuất hiện trong cùng một chương trình đặc biệt về giáo dục và lần đầu tiên họ ngồi xuống để nói cùng nhau về vấn đề này, quyền riêng tư của con mình. Không những giới truyền thông mà cả cộng đồng mạng cũng ngỡ ngàng. Ai cũng tò mò Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ trả lời thế nào về con trai. Họ có bất đồng hay họ sẽ bảo vệ con theo cùng một cách? Câu trả lời đầy bất ngờ khi người dẫn chương trình hỏi câu đầu tiên, vì sao chị không công khai hình ảnh con? Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi đầu, nở nụ cười ngập ngừng nhưng rất thật. Giọng cô trầm lại, nhẹ nhưng kiên định, vì tôi muốn con có một cuộc sống bình thường. Cô giải thích rằng từ ngày làm mẹ, cô hiểu rõ hơn sự khắc nghiệt của showbiz. Một bức ảnh, một khoảnh khắc, thậm chí chỉ một biểu cảm của đứa trẻ cũng có thể bị phân tích, lan truyền và trở thành đề tài bàn luận. Cô nói, khi tôi còn nhỏ, tôi có quyền được sai, được chạy nhảy, được làm những điều trẻ con vẫn làm. Nhưng trẻ con trong gia đình người nổi tiếng đôi khi không có đặc quyền đó. Cả trường quay im lặng. Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục, tôi không muốn con phải trưởng thành trong một cái lồng bằng ánh đèn flash. Tôi không muốn con đi đâu cũng bị nhìn chằm chằm. Tôi muốn con được té ngã, được nghịch bẩn, được chơi xấu mà không bị ai quay lại hay phán xét. Giọng cô khẽ run ở câu cuối, tôi chỉ muốn con được làm một đứa trẻ. Người dẫn chương trình hỏi tiếp, chị có nghĩ việc giấu con sẽ khiến truyền thông tò mò hơn không? Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, tôi chấp nhận điều đó, nhưng tôi không chấp nhận để con phải chịu thay tôi. Câu trả lời khiến cả ekip phải thốt lên, đó chính là sự mạnh mẽ của một người mẹ. Khi câu hỏi được chuyển sang Phùng Thiệu Phong, anh không vội trả lời. Anh nhìn xuống đôi tay mình, rồi rút ra một chiếc vòng tay nhỏ của trẻ con, đồ mà con trai thích nhất. Sau vài giây im lặng, anh nói, tôi từng nghĩ việc công khai hình ảnh con cũng không có gì, nhưng càng lớn